Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Trong những năm gần đây, Trung Quốc là một trong những quốc gia sản xuất phim hoạt hình 3D đang phát triển nhanh nhất trên thế giới. Các bộ phim ấy không chỉ có chất lượng đồ họa phong phú mà nội dung còn rất sâu sắc, mang đến cho khán giả nhiều trải nghiệm tuyệt vời. Dưới đây, mình sẽ kể đến một vài bộ phim hoạt hình 3D Trung Quốc hot nhất năm 2023 đang được công chiếu với nội dung cùng đồ họa cực kỳ lôi cuốn mà các fan hâm mộ của phim hoạt hình không thể bỏ qua. Các bạn hãy đón xem cùng mình nhé. Với vị trí đầu tiên, chắc chắn đó chính là bộ phim Đấu Phá Thương Khung, tác phẩm kể về cuộc hành trình của nhân vật chính Tiêu Viêm, anh từ một thiên tài xuống trở thành phế vật và mang theo sự sỉ nhục của cả gia tộc. Vì lý do này mà Tiêu Viêm từng bước khám phá lại bản thân, tìm lại tài năng tu luyện của chính mình. Sau đó nhờ cơ duyên, Tiêu Viêm tìm ra lý do mình trở thành phế vật. Cũng từ đây, Tiêu Viêm bái Dược Trần linh hồn một cường giả làm sư phụ và cuộc đời anh cũng thay đổi bước sang một trang khác. Tiêu Viêm quyết định đi tìm kiếm sự trả thù và công lý với sự giúp đỡ của Dược lão. Ngoài ra anh ấy còn liên tục phải đối mặt với những thử thách mới, kèm theo đó là những đối thủ nguy hiểm. Bằng tất cả khả năng của mình cùng mong muốn bảo vệ những người thân yêu và đối phó với những âm mưu đen tối, cốt truyện hứa hẹn sẽ mang đến cho khán giả những trận đấu kịch liệt hấp dẫn và những pha hành động đỉnh cao. Bộ phim không chỉ là một cuộc phiêu lưu đầy kịch tính mà còn là một câu chuyện về lòng dũng cảm, tình yêu và sự hy sinh của nhân vật chính Tiêu Viêm. Tiếp theo, không thể không kể đến Thế giới hoàn mỹ trong mênh mông vũ trụ, bộ phim nơi mà thời gian và không gian gắn kết với nhau. Câu chuyện kể về Thạch Hạo, hắn là một người sinh ra liên tục phải trải qua vô số khó khăn và thử thách, nhưng với tinh thần kiên định và lòng tự tin vượt trội, Thạch Hạo đã trải qua hàng ngàn kiếp nạn để đạt đến vị trí cao quý nhất của mình. Nhân vật chính Thạch Hạo mang trong mình tính cách bá đạo nhưng lại có tấm lòng bao la, vĩ đại, như muốn gánh vác sứ mệnh bảo vệ và cứu rỗi thiên hạ trên vai mình. Thạch Hạo đã trở thành hoang của Kỷ Nguyên Tiên Vực và thậm chí là cả trong Già Thiên nơi anh ta tạo nên huyền thoại đích thực. Sức mạnh tinh thần với ý chí kiên cường của Thạch Hạo đã được thể hiện từ thuở nhỏ, anh không bị cuốn theo bởi thù hận, luôn đặt mục tiêu cao cả và không ngừng cố gắng để đạt được chúng. So với Tô Minh ở trong Cầu Ma thì đều là những kẻ bạc mệnh, đều chịu số phận bi thảm và bị tác giả hành hạ không hề thương tiếc. Thời gian trôi qua, hắn trưởng thành thông qua nỗi đau khi mà các người thân yêu và bạn bè bước ra khỏi cuộc đời mình. Thạch Hạo trở nên cô đơn, tự tìm kiếm lối thoát. Không những thế, anh còn phải đối đầu với những lựa chọn khó khăn về tình yêu và trách nhiệm. Qua đó ta thấy được rằng Thạch Hạo không chỉ sống cuộc đời riêng mình mà còn sống cho vận mệnh của hàng ngàn người khác. Anh ấy đại diện cho lòng can đảm và ngọn đèn sáng rực trong bóng tối, vì những sự vĩ đại không đến từ việc tránh mọi khó khăn mà là đối diện với chúng. Hành trình của Thạch Hạo là một cuộc chiến không chỉ với thế giới bên ngoài mà còn trong chính bản thân mình để đạt đến sự hoàn mỹ và tự tại trong tâm hồn. Như vậy, Thế giới hoàn mỹ là một bức tranh tươi sáng về hành trình của con người ở trong việc tìm kiếm ý nghĩa cuộc sống và định hình vận mệnh của mình. Trong mê cung của thời gian và không gian, bộ phim tiếp theo mình muốn nhắc đến nói về thế giới của ma pháp và tiên hiệp thông qua phàm nhân tu tiên. Nơi đây cuộc sống phàm trần gắn liền với những sức mạnh siêu nhiên và kể về một nam nhân tên Hàn Lập, một người tưởng chừng bình thường đã bước lên được con đường tu tiên. Hàn Lập sinh ra tại một vùng quê nghèo, từ nhỏ Hàn Lập đã sống trong hoàn cảnh thiếu thốn mọi thứ, cậu luôn khao khát thay đổi cuộc sống, ngắm bầu trời rộng lớn ngoài kia. Năm 10 tuổi Hàn Lập đã tạm biệt gia đình tham gia tuyển chọn đệ tử ngoại môn của Thất Huyền môn. Tại đây hắn được sư phụ hắn dạy cho kỹ năng trồng dược liệu. Vô tình trong một buổi đêm khuya hắn nhặt được một lọ nước thần bí. Lọ nước thần bí này chính là bước đệm hỗ trợ cho hắn trên con đường tu luyện sau này. Không những thế, hắn phát hiện sư phụ hắn mệnh sắp tận và muốn đoạt xá hắn. Bằng sự thông minh nhanh trí của mình, Hàn Lập đã lấy mạng sư phụ. Sau đó anh ấy tìm được quyển Trường Xuân Công trên người ông. Đây là môn pháp cấp thấp để Hàn Lập bước vào quá trình tu tiên sau này. Trải qua thời gian tu luyện Trường Xuân Công, Hàn Lập đã đến tông phái tu tiên để bắt đầu trên con đường bất tử của mình. Trên đường hắn gặp hai tu tiên giả của một nhà phú hào truy sát. Sau khi tiêu diệt hai kẻ đấy, hắn đã nhặt được lệnh bài giới thiệu của Hoàng Phong Cốc. Tại Hoàng Phong Cốc, Hàn Lập mới phát hiện ra bản thân mình không có thiên phú tu luyện. Liệu rằng Hàn Lập có thể bước chân trên con đường tu tiên và đạt được một cái kết hoàn mỹ, hay vẫn phải đối mặt với những thử hiểm nguy đang chờ phía trước? Các bạn khán giả sẽ được theo dõi những bước đi quyết định của anh ta trong vũ trụ ma pháp và tiên hiệp của phàm nhân tu tiên nhé. Một bộ phim tiếp theo cũng rất hay chính là bộ Đấu La Đại Lục với phần 2 Tuyệt Thế Đường Môn. Ở đây không có ma pháp, không có đấu khí, cũng không có võ thuật, chỉ có duy nhất thứ gọi là võ hồn trên mảnh đất Đấu La Đại Lục. Đường Môn sau vạn năm huy hoàng đã bắt đầu bước vào con đường suy thoái. Một lớp anh tài mới xuất hiện, đời mới Sử Lai Khắc Thất Quái có thể trọng trấn Đường Môn hay lại viết lên một khúc ca Tuyệt Thế Đường Môn lần nữa. Đấu La Đại Lục phần 2 là một tác phẩm hoạt hình hành động kỳ ảo, mang đến cho khán giả một hành trình phiêu lưu đầy hấp dẫn. Phim được lấy bối cảnh ở trong một thế giới tưởng tượng nơi mà võ sĩ có khả năng sử dụng linh hồn để chiến đấu. Phim xoay quanh một cuộc phiêu lưu đầy màu sắc và thú vị, câu chuyện về một thanh niên trẻ tuổi đầy hoài bão và nhiệt huyết gia nhập tổ chức võ thuật Đường Môn. Anh ta chấp nhận cuộc thách thức để trở thành một kẻ mạnh thực thụ. Không dừng lại ở đó, anh còn phải đối mặt với những thử thách khắc nghiệt và chiến đấu với các thế lực đen tối để bảo vệ thế giới khỏi sự nguy hiểm. Phim nói về Hoắc Vũ Hạo, một nhân vật trải qua nhiều sự khó khăn đã trở thành động lực để anh không ngừng cố gắng và tu luyện với khao khát trở thành một cường giả vĩ đại và báo thù cho mẹ. Vũ Hạo đã thức tỉnh vũ hồn linh mâu và bắt đầu một cuộc hành trình đầy thử thách.
Như vậy đến với Đấu La Đại Lục phần 2, khán giả sẽ được đắm chìm trong những pha hành động mãn nhãn đến những khám phá bí ẩn sẽ mang đến cho các bạn trải nghiệm tuyệt vời và không thể nào quên. Mặc dù không thể thoát ra khỏi cái bóng rất thành công của phần 1 nhưng mình tin chắc Đấu La Đại Lục 2 sẽ là một bộ phim khiến các bạn cảm thấy thú vị. Tiếp theo đây, một bộ phim chưa bao giờ hết hot cho đến hiện tại phải gọi tên Thần Ấn Vương tọa. Bắt đầu câu chuyện là sự dẫn dắt về mối thù hận ngàn năm giữa ma tộc và nhân loại, mà đại diện cho hai lực lượng đối kháng nhau là 72 trụ ma thần và Liên minh Thánh Điện. Trong thời kỳ rối ren đó, nhân vật chính Long Hạo Thần được ra đời với thể chất quang minh chi tử. Trong hành trình đi lên đỉnh cao của sức mạnh, Hạo Thần đã có cơ duyên ký khế ước cùng Hạo Nguyệt Thần Thiên Chu mạnh nhất đại lục. Cũng từ đây, hắn cùng Hạo Nguyệt trưởng thành và gia nhập săn ma đoàn. Cùng với đám bạn lập thành tổ đội, Long Hạo Thần đã dần đánh bại các trụ ma thần và đem lại ánh sáng cho nhân loại. Tuy nhiên cốt truyện khá là bi thương khi cú twist sau cùng của bộ phim nói về thân thế của Long Hạo Thần chính là người kế thừa của ma tộc. Nói một cách khác, hắn chính là cháu ngoại của ma thần hoàng. Tưởng chừng đây là cú sốc lớn nhất thì tác giả lại bật mí tọa kỵ của hắn mới là con át chủ bài sau cùng. Hạo Nguyệt chính là song sinh với Sáng Thế Thần và là thần hủy diệt. 72 trụ ma thần sinh ra là để chống lại nó, nếu không toàn bộ thế giới sẽ diệt vong. Câu chuyện vẫn đang tiếp diễn trong hành trình đi đến ma tộc cùng nhiều trải nghiệm nguy hiểm không kém phần thú vị của nhóm Long Hạo Thần. Các bạn đừng quên bỏ qua Thần Ấn Vương tọa vào mỗi thứ 5 hàng tuần để theo dõi những diễn biến tiếp theo nha. Cuối cùng trong video này, mình muốn nhắc đến chính là bộ phim Tây Hành Kỷ. Phần 5 Tây Hành Kỷ tiếp tục đốn tim khán giả bằng câu chuyện phiêu lưu đầy màu sắc và hấp dẫn. Nhóm nhân vật thân quen là thầy trò Đường Tam Tạng sẽ bước vào một cuộc hành trình mới với việc khám phá những vùng đất phương Tây đang chờ đợi. Sự khám phá bối cảnh mới này chứa đựng đầy bí ẩn và nguy hiểm, sẵn sàng thách thức bất kỳ ai dám liều lĩnh. Không chỉ dừng lại ở việc đối mặt với những tình huống thú vị, phần 5 bộ phim còn kể sâu hơn về khía cạnh ngộ không của thế giới đại đạo và tam thánh. Những khái niệm quen thuộc trong thế giới Tây Hành Kỷ sẽ tiếp tục đóng vai trò quan trọng trong diễn biến của câu chuyện. Cuộc đời Đường Tam Tạng đi trả kinh sẽ là tâm điểm xoay quanh những sự kiện nổi bật với những tình tiết bí ẩn chưa được giải mã. Qua đó, phần 5 hứa hẹn sẽ là một tác phẩm đầy hấp dẫn và đáng mong chờ. Sự kết hợp giữa thế giới phương Tây và những yếu tố huyền bí, cùng với những trận chiến phiêu lưu đầy cuốn hút sẽ làm say đắm không chỉ những fan hâm mộ trung thành mà còn cả những người mới tiếp xúc. Bộ phim dự kiến sẽ vô cùng hấp dẫn bởi hình ảnh đẹp mắt và nhân vật sống động. Những tạo hình đa dạng của yêu ma và thần thoại cùng với tinh thần phiêu lưu của tuyến nhân vật chính chắc chắn sẽ tạo nên một thế giới hoạt hình đầy sức quyến rũ. Trên đây là những gì mình tổng hợp được từ 6 trong số vô vàn bộ phim hoạt hình 3D Trung Quốc được khán giả săn đón mạnh mẽ. Các bạn biết thêm những phim gì hay thì bình luận bên dưới cho mình biết nhé. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những phần tiếp theo.